Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tây Bắc với bao cảnh đẹp hùng vĩ, hoang sơ làm say đắm lòng người. Tây Bắc cũng đầy những gian nan thử thách với điều kiện khí hậu, địa hình khắc nghiệt, khó khăn trong việc mưu sinh và phát triển kinh tế của đồng bào các dân tộc. Bà con hối hả thu hoạch lúa trên cánh đồng Mường Tất, ảnh Nguyễn Hương. Cả vùng Tây Bắc chỉ có 4 cánh đồng trồng lúa lớn tương đối bằng phẳng nằm giữa những thung lũng đã đi vào thi ca nhờ sự trù phú với những loại gạo ngon được xem như đặc sản. Nhất Thanh, Nhị Lò, Tam Thang, Tứ Tất. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cánh đồng lớn nhất mang tên Mường Thanh ở Điện Biên, nổi tiếng với gạo tám Điện Biên. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cánh đồng rộng thứ hai là Mường Lò, Yên Bái, nổi tiếng với gạo nếp Tú Lệ. Đứng thứ ba là cánh đồng Mường Thang, huyện Than Uyên, Lai Châu, nổi tiếng với gạo cù. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cuối cùng là cánh đồng Mường Tất, huyện Phú Yên, Sơn La, với các loại gạo nếp dẻo, thơm ngon lạ thường. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng tôi đến Mường Tất vào những ngày hè oi ả, lúc bà con bắt đầu hối hả ra đồng thu hoạch vụ lúa xuân hè. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cánh đồng Mường Tất rộng đến 1.600 ha, kéo dài dọc theo con suối Tất qua các xã Huy Thượng, Huy Tân, Quang Huy, Huy Bắc, ra tận sát vùng sông Đà ở khu bến phà Vạn Yên trên đất Phú Yên, Sơn La. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào mùa gặt, để tận dụng những ngày thời tiết đẹp, bà con ra đồng từ sáng sớm đến khi mặt trời khuất núi, miệt mài làm cho xong mẻ thóc cuối cùng. Ảnh Nguyễn Hương. Nhờ cánh đồng có địa hình bằng phẳng lại có nguồn nước tưới dồi dào, bà con ở đây thuộc các dân tộc Mường, Dao, Thái, trồng được 2 vụ lúa mỗi năm. Vụ xuân, hè từ tháng 2 đến tháng 6 dương lịch, vụ hè, thu từ tháng 7 đến tháng 11 dương lịch. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lao động cần cù, chịu thương, chịu khổ của bà con các dân tộc mảnh đất Phù Hoa, tên gọi trước đây của huyện Phú Yên, đã tạo ra những mùa vàng no ấm, đủ đầy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông Phạm Văn Ba, Phó Giám đốc Hợp tác xã Mường Tất, cho chúng tôi biết, hiện nay bà con ở đây đã đưa vào trồng các giống lúa cho năng suất cao như BC15, Sáng ưu, Nhị ưu, 64, LT2, cùng với loại lúa nếp truyền thống đã được thay đổi phương thức canh tác nhưng độ dẻo, thơm ngon thì vẫn không mất đi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để thu hoạch tập trung số lúa trên cánh đồng rộng lớn, các gia đình đã huy động mọi nguồn lực từ vợ chồng, con cháu, ông bà. Ảnh Nguyễn Hương. Người nông dân canh tác trên cánh đồng Mường Tất rất tự hào khi cho biết năng suất lúa bình quân đạt 7,5 đến 8 tấn ha. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có nghĩa cả năm 2 vụ lúa cánh đồng Mường Tất tạo ra sản lượng 23 đến 25.000 tấn thóc, đưa Mường Tất trở thành vựa lúa gạo lớn nhất của tỉnh Sơn La trong những năm qua. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số phụ nữ sàn thóc bằng các nông cụ mây tre đan thủ công. Ảnh Nguyễn Hương. Giữa cái nắng vàng oi ả trên cánh đồng Mường Tất, hàng nghìn người đang hăng say thu hoạch lúa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số hộ nhiều ruộng nhưng thiếu nhân lực đã phải thuê những thợ gặt thuê chuyên nghiệp để thu hoạch xong đúng hạn. Vài hộ còn trung nhau mua được những chiếc máy gặt, đập, gặt, tuốt lúa liên hoàn, hiện đại để mang ra đồng thu hoạch. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, chúng tôi vẫn thấy nhiều người dân sử dụng các nông cụ thủ công để gặt lúa như liềm, dùng tay đập để tuốt lúa, sau đó sàng sợi thóc bằng dụng cụ mây tre đan. Những chiếc máy tuốt lúa khá tiên tiến được bà con sử dụng, sau đó lúa được đóng bao mang về. Ảnh Nguyễn Hương. Không khí trên bờ, dưới ruộng đều hết sức khẩn trương, rộn rã. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
tiếng cười nói, gọi nhau ý ới hòa cùng tiếng máy nổ khiến cho không gian cả một vùng huyên náo. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngồi nghỉ chân ở đống lúa mới gặt chất trên bờ, bà Đinh Thị Ngát ở xã Quang Huy, Phú Yên Hồ Hởi cho biết, gia đình tôi có 6 sào trồng lúa 2 vụ ở cánh đồng này, sào Bắc Bộ tương đương 360 m². Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mỗi vụ cũng thu được khoảng 1,5 tấn thóc, sau khi để lại cho gia đình ăn thì số còn lại bán cho thương lái. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Do loại lúa mới cho ra hạt gạo rất ngon nên ngay từ đầu vụ các tư thương, đại lý tốt gạo ở trong và ngoài tỉnh đã đến đặt hàng ở các thôn, xã quanh cánh đồng Mường Tất. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi tuốt lúa, bà con đóng bao lúa mang về. Ảnh Nguyễn Hương hiện nay, với việc thâm canh, tăng vụ và được các cơ quan chức năng tư vấn, cung cấp về khâu vật tư kỹ thuật, các giống mới, hầu hết các gia đình ở đây đã có thu nhập khá từ cây lúa, không còn mục tiêu phải xóa đói giảm nghèo như trước đây. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà con vẫn giữ tập quán đốt đồng ngay sau khi thu hoạch. Ảnh